Mến chào các bạn. Nhạc thị sĩ Thanh Sơn vốn nổi tiếng với những nhạc phẩm viết cho tuổi học trò như Ba tháng tả từ, Nỗi buồn hoa phượng, Lưu bút ngày xanh, Nhật ký đời tôi. Xa hơn tuổi học trò phải kể những bản nhạc tình ca nhẹ nhàng như Hoa tím người xưa, hoặc tình bạn như 10 năm tái ngộ, kể lại hai người bạn gặp lại nhau từ ngày mới rời mái trường rồi gặp lại ở đơn vị, thật là cảm động. Tấm hình nền hôm nay chuột sưu tầm trên mạng là cảnh một toán lính, hình như thuộc binh chủng biệt động quân, đang đi di hành qua một làng quê ở Việt Nam, thời miền Nam còn là Việt Nam Cộng Hòa, một nước theo thể chế tự do. Hai tấm nhảnh nhỏ tiêu biểu thuốc lá và bia phổ thông lúc bấy giờ, mà hầu hết những người lính đều biết và thích. Riêng bác Tô Xanh chuột ghiền từ năm 13 tuổi, mãi đến 40 tuổi mới bỏ được. Ngày nay mà hít một hơi thuốc ấy là ngất ngư ngay. Bây giờ mời các bạn nghe nhạc phẩm 10 năm tái ngộ của nhạc sĩ Thanh Sơn với hòa âm và karaoke của Trọng Hiếu nha. Suốt đêm không ngủ bên tách cà phê đen, chúng ta ôn chuyện đời. Ngày mình còn thơ in như hình với bóng phút giây chưa hề rơi. Xuân qua mấy lần chôn kín chuyện xa xưa, tình cờ gặp nhau hai đứa cùng quê nhà, không ngăn được nỗi mừng. Anh kể tôi nghe ngày anh mới ra trường. Xa cách nhau mấy năm rồi, nhắc chuyện xưa thấy buồn. Thuở học trò ngồi chung lớp, bây giờ chung chí hướng. Tôi kể anh nghe bọn mình lúc chia tay, đêm mùa xuân trôi giá từ âu thơ. 10 năm cách biệt, 10 năm nhung nhớ, thấy thương nhau phút này. Trăng đêm hai người chưa hết chuyện tâm tư, tuyết sương rơi lạnh đầy. Mình vừa hàn huyên nghe tâm hồn xao xuyến, muốn đêm nay thật dài. Bao nhiêu ân tình tiếp nối tròn hôm sau, hẹn gặp lại nhau xa cách từ lâu rồi. Hơn 20 tuổi đời ngược về dĩ vãng, một đêm trắng tâm sự. Đang nghe nhạc phẩm 10 năm tái ngộ của nhạc sĩ Thanh Sơn với hòa âm và karaoke của Trọng Hiếu. Chúc các bạn một ngày sinh hoạt cuối tuần vui vẻ, bình yên. Xa cách nhau mấy năm rồi, nhắc chuyện xưa thấy buồn.
học trò. Ngồi chung lớp bây giờ chung chí hướng. Tôi kể anh nghe bọn mình lúc chia tay. Đêm mùa xuân trôi giá từ ấu thơ. 10 năm cách biệt, 10 năm nhung nhớ thấy thương nhau phút này. Trăng đêm hai người chưa hết chuyện tâm tư, tuyết sương rơi lạnh đầy. Mình vừa hàn huyên nghe tâm hồn xao xuyến, muốn đêm nay thật dài. Bao nhiêu ân tình tiếp nối tròn hôm sau, hẹn gặp lại nhau xa cách từ lâu rồi. Hơn 20 tuổi đời ngược về dì vàng một đêm trắng tâm sự. Hẹn gặp lại nhau xa cách từ lâu rồi. Hơn 20 tuổi đời ngược về dì vàng một đêm trắng tâm sự. Tái ngộ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.